kỹ OK một cái. Đấy thì nó sẽ chuyển sang dạng Vancouver, nó giống như này, đúng không? Đấy. Rồi, tương tự như vậy, mình giả sử mình làm thêm cái nữa nhé. Đấy, add này, đúng không? Rồi, thế thì trên màn hình là 5 bước cơ bản để các bạn có thể cài đặt được Zotero. Bước đầu tiên thì các bạn sẽ truy cập vào cái trang web có tên là zotero.org. Nếu mà bạn nào không tìm thấy thì đánh chữ Zotero vào trong Google, tìm phát nó ra ngay lên đầu tiên luôn, đúng không? Đến bước thứ hai thì các bạn sẽ cần phải tải cái phần mềm Zotero này về để cho nó chạy ở trên máy của mình. Thế thì các bạn, nó có cái phần download thì tôi sẽ chỉ cho các bạn. Thì khi các bạn kích vào đấy thì nếu mà máy tính của các bạn là máy tính Windows thì nó sẽ có phần cho Windows. Máy tính của các bạn là Mac thì nó sẽ có cái phần Mac, hoặc là các cái hệ điều hành khác nhau. Đấy thì mình tải xuống và sau đó mình cài đặt nó trên cái máy tính của mình. Đấy là bước thứ hai. Bước thứ ba đó là các bạn sẽ cần phải cài đặt một cái tiện ích, nó có tên là Zotero Connector. Thế vì sao chúng ta cần phải có cái này? Cái này nó chính là cái phần để nó kết nối giữa cái trình duyệt của các bạn. Thường là các bạn ở đây các bạn sử dụng cái Google Chrome, hoặc là các bạn có thể sử dụng cái Cốc Cốc hoặc là gì đấy chẳng hạn, đúng không? Thì tóm lại là nó sẽ phải kết nối giữa cái trình duyệt đấy với lại cái phần mềm đang cài đặt trên máy tính của mình. Đấy, cái tiện ích đấy nó có tác dụng như vậy. Nếu mà các bạn không có cái đấy thì các bạn sẽ không lấy được tài liệu về trong cái thư viện của mình đâu, được chưa? Rồi, và đến cái bước 4. Thế thì để cho cái việc mà cái tiện ích Zotero Connector đấy nó có thể hoạt động được thì các bạn sẽ cần phải tạo một cái tài khoản Zotero ở trên trang web. Sau đó thì các bạn kết nối cái tài khoản đấy vào trong cái phần mềm cài đặt ở trên máy tính của bạn. Thế thì sau khi mình kết nối xong thì cái Zotero đấy nó sẽ kết nối vào với cái Zotero Connector, và cái hệ thống nó sẽ đồng thời nó hoạt động. Và lúc đấy là chúng ta hoàn thành cái việc là cài đặt với Zotero. Thế đây là 5 bước cơ bản nhé. Tí nữa vào cái phần thực hành thì tôi sẽ chỉ cho các bạn. Đấy, rất là dễ thôi. Thực ra thì lúc đầu chúng ta mới làm ấy thì chúng ta cứ thấy nó nhiều thứ quá rồi, thì tiếng Anh, tiếng Anh rồi thì các cái phím biết cái thứ nó tung tóe. Nhưng mà nếu các bạn cứ theo đúng cái trình tự như này thì các bạn sẽ dễ dàng có thể vỡ được ra. Đấy. Tiếp theo này, tiếp theo đây là 3 bước. Đấy, tôi sẽ đổi đây là 3 bước nhé. Ừ, không là các nữa, 3 bước cho cụ thể. Thế tóm lại chúng ta có 8 thứ thôi, đúng không? Đấy, tối nay chúng ta học có 8 thứ. Đấy. Tiếp theo đấy là 3 bước trích dẫn đối với Zotero. Thế thì để mà trích dẫn được với Zotero thì các bạn cần phải cài đặt xong này, các bạn kết nối xong này. Sau đó để trích dẫn này, bước đầu tiên để mà trích dẫn được thì các bạn sẽ cần phải có cái thứ để các bạn trích dẫn. Đấy, thì đấy là cái bước đầu tiên là các bạn sẽ cần phải đưa các cái tài liệu vào trong thư viện. Thế thì cái việc đưa tài liệu vào trong thư viện ấy, thì nó sẽ có hai cách. Cách thứ nhất là các bạn có thể đưa bằng cách là tự động, tức là mình sử dụng cái là connector đấy, mình tìm xong cái là tự động đưa vào. Đấy, và cách thứ hai đó là gì? Chúng ta nếu mà trong trường hợp nó không có ở trên mạng thì chả có cách nào khác. Đó là các bạn cần phải nhập bằng tay. Đấy. Và sau khi chúng ta đã có cái tài liệu ở trong cái thư viện của mình rồi thì lúc này chúng ta sẽ sang đến bước 2, đó là mình thực hiện cái quá trình trích dẫn. Thế sau khi trích dẫn xong thì nó sẽ gắn cái phần trích dẫn vào trong các cái câu của mình. Thế nhưng lúc đấy thì nó chưa hiện cái phần mà tài liệu ở phía dưới. Thế thì đến cái bước 3 là gì? Là mình cập nhật cái phần tài liệu tham khảo phía dưới. Thế như vậy là chúng ta đã có phần trích dẫn ở phía trên và có cái phần tài liệu tham khảo phía dưới, đúng không? Cái ở trên trong tiếng Anh nó gọi là citation, còn ở cái phía dưới nó gọi là bibliography đấy. Đấy, nếu mà bạn nào theo dõi cái buổi trước mà tôi dạy về EndNote ấy, để chúng ta hiểu rõ hai cái phần đấy, đúng không? Cái phần trên mà chúng ta trích dẫn và thỉnh thoảng chúng ta thấy là nó có số 1, số một, số 2 mở ngoặc hoặc là đóng ngoặc đấy, hoặc là trích dẫn theo kiểu ABC đấy, trích dẫn theo kiểu tên tác giả đấy, đúng không? Cái phần trên là gọi là trích dẫn. Thế còn ở phía dưới này này, nó có tên tác giả này, có tên của bài báo này, năm xuất bản các thứ đấy, đúng không? Đấy thì nó gọi là cái phần gọi là tài liệu tham khảo ở phía dưới. Rồi, thì đấy là 3 bước để chúng ta có thể trích dẫn Mesotero. Chúng ta cứ theo đúng cái quy trình như thế này là chúng ta sẽ làm được. Tiếp theo này, nó có một số lưu ý. Cái lưu ý này là cái lưu ý mà chúng ta cần phải ghi nhớ để chúng ta có thể trích dẫn nó hiệu quả hơn.
Thứ nhất đó là khi mà chúng ta trích dẫn và chúng ta cập nhật cái phần tài liệu tham khảo phía dưới ấy, thì đôi khi mình thấy là nó không vừa ý với mình. Thế thì ở trong Zotero nó sẽ có rất là nhiều các cái style, tiếng Anh nó gọi là style, tức là các cái như kiểu các cái định dạng trích dẫn ấy. Đấy. Thì mình có thể chuyển qua chuyển lại để mình chọn sao cho cái style đấy nó phù hợp đối với lại yêu cầu của mình. Thế thì một số bạn hỏi là thế thế nào gọi là cái style đúng? Cái style đúng ấy nó không do các bạn quyết định và cũng không do tôi định hướng cho các bạn, mà cái style đúng đấy nó cần phải tuân theo cái hướng dẫn của cái nơi mà nó nhận cái bài của các bạn ấy. Ví dụ như là các bạn làm luận văn luận án thì các bạn sẽ cần phải hỏi cái cơ sở đào tạo của mình ấy xem là họ sử dụng cái style nào. Có thể họ sử dụng cái style chung, ví dụ như Vancouver hoặc là JAMA hoặc là Harvard này, ví dụ như vậy. Đấy, nhưng mà cũng có những nơi, cũng có những cái trường họ tự tạo ra cái style riêng cho họ. Thế thì mình xin cái style đấy thì mình cập nhật vào trong hệ thống của mình, thế là mình có thể làm được, hiểu chưa? Thì đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, bởi vì khi mà chúng ta làm luận văn luận án hoặc là chúng ta làm các cái dự án khác nhau, ngay trong một cái luận văn luận án, các cái phần của cái luận văn luận án của mình có thể chia thành các cái thư mục được. Hoặc là mình có nhiều các dự án ấy, thì mỗi một dự án thì mình có thể tạo ra một cái thư mục để mình đưa cái tài liệu mình vào đấy. Đấy, thì cái đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba là đôi khi mà các bạn lấy tài liệu ở trên mạng về thì cái tài liệu đấy nó có thể không đầy đủ thông tin, hoặc là thông tin nó trình bày nó không đúng theo cái trình tự mà mình mong muốn. Đấy, ví dụ như là chúng ta tải về thì chúng ta thấy là gì, cái tiêu đề của cái bài báo đấy lúc thì viết hoa lúc thì viết thường, hoặc là có bài báo thì viết toàn viết hoa đấy. Đấy, kiểu kiểu như vậy. Đấy, thế thì mình có thể mình gọi là truy cập vào trong từng, tức là mình có thể vào từng cái tài liệu đấy mình có thể chỉnh sửa lại, chỉnh sửa hoặc là bổ sung. Đôi khi nó thiếu thông tin thì mình phải bổ sung vào. Tiếp nữa là gì, một số tài liệu mà chúng ta không cần hoặc là chúng ta lấy về nhầm thì mình có thể xóa đi. Đấy, và cái thứ năm chúng ta cần lưu ý đó là đôi khi chúng ta lấy thì chúng ta lấy nó bị trùng lắp nhiều lần. Ví dụ như hôm nay mình làm việc mình thấy tài liệu này nó phù hợp thì mình lấy về, thế sau đến hôm sau mình lại lấy về, nhưng mình tức là hôm sau mình cũng lấy một loạt về, nhưng mà trong đó nó có một số tài liệu nó đã trùng với cái tài liệu ngày hôm nay. Đấy, thế thì trong trường hợp đấy thì các bạn sẽ cần phải phát hiện ra những cái trường hợp trùng lắp đấy để mình xóa nó đi. Thì Zotero nó hỗ trợ cái đấy rất là tốt nên mình không quá lo lắng, thế mình xóa cái đi. Thế thì một số bạn hỏi tôi là vì sao cần phải xóa tài liệu trùng lắp. Nếu mà chúng ta không xóa cái tài liệu trùng lắp đấy thì nó sẽ, khi mà chúng ta trích dẫn ấy thì đấy đáng nhẽ nó chỉ là một tài liệu thôi, nhưng mà bạn trích dẫn thì nó lại thành nó nhận dạng ra là hai tài liệu, và như vậy là nó không đúng, đúng không? Đấy, thì đấy là một cái lỗi rất là cơ bản khi mà chúng ta viết luận văn luận án, đặc biệt là khi mà chúng ta xuất bản quốc tế. Thế thì nếu mà chúng ta không chú ý thì chúng ta sẽ dễ mắc phải những cái lỗi đấy. Cái lỗi đấy là một trong số những cái lỗi cơ bản nhất mà chúng ta cần phải tránh, mà chúng ta dễ dàng có thể tránh được. Đấy, bạn hỏi tôi là thế còn cái lỗi cơ bản nào nữa không? Cái lỗi cơ bản nữa đó là gì? Là từ vựng. Bây giờ nó có rất nhiều các cái công cụ để các bạn có thể để gọi là kiểm tra từ vựng, tức là lỗi lỗi chính tả đấy, lỗi lỗi từ nhé, đấy, lỗi từ. Và thậm chí bây giờ nó có các cái phần mềm để giúp chúng ta kiểm tra về lỗi câu ấy. Đấy, đơn giản nhất là chúng ta có thể sử dụng cái gọi là Grammarly đấy. Đấy, các bạn có thể sử dụng cái phần mềm gọi là có tên là Grammarly này. Đấy, nó dễ dàng nó giúp cho mình cái việc đấy luôn. Đấy, Grammarly này. Đấy, tôi đã có một cái video đây, nó chính là cái này. Đấy, tôi đã có một cái video hướng dẫn về cái này rồi, thì các bạn có thể lên YouTube này, đánh chữ là Grammarly này, Vũ Duy Kiên này. Đấy. Đấy, thì các bạn sẽ thấy là Grammarly đây này, có cái bài mới nhất tôi vừa mới làm đây này. Này, vừa mới làm này. Đấy, tôi gửi nhá, tôi gửi lại cho các bạn nhé, nếu mà bạn nào chưa biết để xem cái video này xong cài cái này về. Đấy. Nếu mà các bạn dùng nó không không quá nhiều thì dùng cái phần cơ bản như này thôi là nó đã kiểm tra cho các bạn các lỗi tốt rồi. Thế còn nếu mà các bạn mà dùng nhiều
và chúng ta muốn kiểm tra các cái lỗi câu chữ rồi đấy cái hành văn đấy, thì mình có thể sử dụng cái phần gọi là trả phí. Thì phần trả phí thì nó mất đâu đó khoảng gần 4 triệu hay 3 triệu 6 này này. Đấy, thì tôi cũng có cái phần hướng dẫn này rồi thì tôi gửi cho các bạn xem nhé. Đấy. Rồi, thì đấy là cái phần lý thuyết. Anh em ơi, lý thuyết như vậy đã ok chưa nhỉ? Anh em hiểu về lý thuyết chưa nhỉ? Ok lý thuyết chưa nhỉ? Ok đánh chữ ok cái để chúng ta sang phần thực hành. Rồi bây giờ chúng ta sang phần thực hành tí nhé, để tôi sẽ chỉ cho các bạn một chút về phần thực hành. Thì sau đó chúng ta sang phần hỏi đáp thôi. Thế thì lúc nãy tôi vừa nói với các bạn cái câu chuyện là gì? Là đầu tiên bước một là các bạn sẽ cần phải truy cập vào cái trang web có tên là Zotero, đúng không? Thì chúng ta giả sử như chúng ta không nhớ thì chúng ta đánh chữ Zotero một cái thì nó sẽ hiện lên đầu tiên luôn, đúng không? Zotero này. Đấy, chữ Zotero này nhá. Đấy, mình kích vào đây một cái. Đấy, thì chúng ta sẽ vào cái trang web nó như thế này. Thế thì khi mà nó vào đây, thực ra thì cái này thì nếu mà bạn nào mà chịu khó xem cái bài hướng dẫn ở trên kênh YouTube của tôi ấy, thì mình hoàn toàn có thể dịch được cả cái trang web này ra tiếng Việt, đúng không? Thế mình vào đây mình kích ở trên này này, mình chuyển lên một cái này. Đấy. Thì nó sẽ dịch cái này ra tiếng Việt, đúng không? Thì mình sẽ nó rất là thuận tiện trong việc chúng ta đọc nó, đúng không? Đấy. Thế như về tôi cứ để tiếng Anh nha để cho các bạn dễ tìm này. Đấy, nếu mà bạn nào chưa biết này thì chúng ta sẽ nhìn thấy là đây nó có cái gọi là gì nhỉ? Download này. Đấy, download đây nhá. Đấy. Thế thì mình sẽ kích vào download một cái. Đấy thì nó sẽ ra một cái trang như này. Và chúng ta sẽ cần phải làm hai cái thao tác. Cái thao tác thứ nhất là gì? Là chúng ta sẽ cần phải tải cái Zotero này xuống này. Đấy. Ở đây là tôi đang sử dụng máy tính Win thì nó nhận ra luôn cái hệ thống của tôi. Thì nó nói là Zotero cho Windows. Đấy thì sau đó chúng ta sẽ tải cái này xuống. Tải cái này xuống sau đó thì cài đặt. Đấy, cài đặt rất là dễ thôi. Để tôi không hướng dẫn nữa, mình cứ kích OK, nick nick cái thứ là xong, đúng không? Đấy là cái thứ nhất. Sau đó các bạn sẽ cần phải cài đặt cái Zotero Connector này. Thì cái này nó gọi là cái gì nhỉ? Tiện ích. Thì mình kích vào đây thôi thì nó sẽ tự động nó sẽ chuyển sang cái phần cài đặt. Này, rất là dễ. Này, kích vào đây một cái này. Đấy, thì nó sẽ sang cái phần này. Và sau đó thì ở đây tôi đã cài rồi, tôi không làm lại nữa. Thì nó có cái phần là add vào này. Thì chúng ta kích vào đây một cái thôi. Thì là nó sẽ chui vào trong này. Đấy, nhân tiện thôi tôi làm nhé. Giả sử như tôi xóa cái này đi này. Xóa đi nhá. Đấy, các bạn nhìn thấy nó có chữ là thêm vào này. Thêm vào nhá. Thế mình sẽ kích vào đây một cái này. Đấy. Thì nó sẽ hỏi là gì? Là thêm tiện ích này. Đấy, thêm tiện ích này. Thế mình kích tiếp vào đây này. Đấy. Thì lúc này nó sẽ thêm cái tiện ích đấy vào trên này. Chúng ta nhìn thấy có cái tiện ích nó vào đây rồi, nó dính vào chỗ này này. Đấy. Và nhớ là lúc này nó chưa hoạt động đâu nhá. Đấy, bây giờ chúng ta đóng này lại là nó biến mất luôn. Thế thì sau đấy thì các bạn sẽ cần phải vào cái chỗ mà loằng ngoằng chỗ này này. Đấy. Nó có một cái loằng ngoằng ở chỗ này này. Đấy, chúng ta nhìn thấy cái loằng ngoằng chỗ này này. Đấy. Đấy, trước là nó màu đen đen, bây giờ nó mới đổi cái thiết kế. Đấy, kệ nó thôi. Mình nhớ kích vào đây. Đấy. Sau đó chúng ta phải xuống chúng ta tìm, ở đây tôi cài rất là nhiều các cái tiện ích thì kệ tôi. Thế nhưng mà các bạn sẽ cần phải tìm đây này, nó có chữ là Zotero Connector nhé. Đấy, chính nó là cái này. Và các bạn nhìn thấy có cái đinh ghim đấy không? Đấy, đinh ghim này nhá. Đấy. Thế thì nếu mà chúng ta muốn cho nó hoạt động thì chúng ta cần phải tích nó vào đây để cho cái đinh ghim nó chuyển thành màu xanh như này này thì nó mới hoạt động. Còn không là nó không hoạt động đâu. Đấy. Thế chúng ta sẽ kích vào đây. Chúng ta xuống dưới này mình tích vào đây. Đấy. Thế khi mình tích xong đấy thì nó sẽ cái đinh ghim nó màu xanh lên là được. Và chúng ta sẽ nhìn thấy ở trên này nó có chữ là Zotero này. Đấy. Nó có chữ Zotero đây không ạ? Đấy, nó chính là cái này, nó hiện ra như thế này. Thế như vậy là ok. Thế chúng ta làm xong cái bước thứ hai. Bước thứ ba là mình cài cái tiện ích Zotero, đúng không? Xong đến bước tiếp theo là mình sẽ tạo tài khoản Zotero và sau đó thì chúng ta phải kết nối nó với nhau. Để tạo tài khoản Zotero. Thế muốn tạo tạo tài khoản Zotero thì mình sẽ cần phải vào Zotero, đúng không? Mình quay cái này lại. Đấy. Chúng ta nhìn thấy ở phía trên này này, nó có chữ là register. Đấy. Nếu mà bạn nào tạo rồi thì về sau chúng ta sẽ login, thế còn không thì chúng ta là register để mình đăng ký. Mình sẽ kích vào đây một cái. Đấy. Thế thì cái đăng ký này nó giống như kiểu là các bạn tạo một cái tài khoản Gmail thôi, nó rất là dễ. Để cho username ở đây, cho email ở đây, cho password ở đây là xong. Đấy. Thì tôi không hướng dẫn cái này nữa bởi vì đấy, thì cái này rất là dễ, được chưa? Chúng ta tạo xong. Đấy. Tạo xong rồi
thì lúc này chúng ta sẽ có cái tài khoản, và sau khi có tài khoản rồi thì các bạn sẽ cần phải chạy cái Zotero ở trên máy của mình lên. Đấy, chúng ta cài xong nó sẽ là như kiểu như này. Đấy. Ở đây là tôi đã cài sẵn rồi và nó có các cái thông tin tôi trong này rồi, đúng không? Thế thì sau khi chúng ta chạy lên nhá thì nó sẽ chưa chưa có như này đâu. Đấy. Và các bạn sẽ cần phải kích vào cái phần edit này này, edit này này. Đấy, tôi cho to lên nhá, edit này này. Sau đó các bạn kích vào cái reference này này để mình đưa cái tài khoản của mình vào đây, mình kết nối nó vào. Thì lúc này nó sẽ kết nối cái này với lại internet, và lúc này thì khi mà chúng ta tìm kiếm thì chúng ta lấy các cái tài liệu thì nó mới về đây, còn không nó không về đâu. Đấy, tôi làm nhá, edit này, reference này. Đấy, sau đó thì khi mà chúng ta vào thì thường chúng ta sẽ vào cái chỗ gọi là general này này. Đấy, general này, đây là cái chung để kệ nó. Thế nhưng mà cái mà chúng ta sẽ cần phải chú ý nó là có tên là chữ sync như này. Đấy, sync như này. Sync là nó viết tắt của từ synchronize, tức là đồng bộ. Tức là đồng bộ cái này với lại hệ thống tài khoản. Để mình kích vào đây. Đấy. Đấy. Thì nó sẽ có, chúng ta cần phải nhập cái tài khoản vào đây. Thế giả sử như tôi xóa cái này đi nhá, tôi unlink nó đi này. Đấy. Unlink thì tôi bỏ hết đi này. Đấy. Bỏ hết tài khoản đấy nhá, tài khoản tôi đây nhá. Đấy. Để tôi thử đóng lại xem nó có mất không. Tôi thử đóng lại nhá. Đấy. Đấy. Hiện nay là nó đang có sẵn rồi này, kệ nó thôi. Thế còn nhưng mà hiện nay thì là lúc này nhá, là tôi chưa sinh để các bạn nhìn này. Đấy, chưa có gì cả, cho nên là nếu mà tôi lấy tài liệu thì nó không vào đây. Đấy. Thế thì muốn lấy tài liệu mà nó chui vào đây thì chúng ta phải sinh nó, thì chúng ta sẽ kích vào đây, chúng ta sẽ đánh là gì. Đấy. Tài khoản của tôi nhé, Vũ Duy Kiên này, sau đó tôi sẽ cho password vào này. Đấy. Sau đó tôi sẽ kích vào chữ gọi là setup site singing này. Đấy. Kích vào đây một cái. Đấy, chúng ta chờ một lúc nó quay. Đấy, và nếu mà chúng ta làm đúng thì nó sẽ giống như của tôi, và nó báo là cái username này, đúng không, và đã link được vào rồi. Thế thì cái này các bạn lưu ý này. Thế nếu mà về sau khi mà các bạn dùng cái máy tính chung ấy, mà chúng ta không muốn để cái tài khoản của mình nó người khác họ họ vào chẳng hạn, đấy thì chúng ta khi mà chúng ta thoát ấy thì chúng ta có thể unlink nó ra, đúng không, unlink nó ra để sau đó thì mình nhập về cái máy tính của mình. Đấy. Hoặc là giả sử như này, chúng ta có một cái tài khoản, chúng ta có thông tin đấy rồi, chúng ta dùng máy ở cơ quan. Đấy, và sau đó thì chúng ta lại dùng cái này ở nhà chẳng hạn, hoặc là mình có cái tài khoản này và mình muốn muốn chuyển sang một cái máy tính khác chẳng hạn. Thế thì các bạn cũng làm giống như việc việc như vậy, tức là mình sẽ vào cái máy tính mới đấy, mình cài đặt Zotero vào máy tính mới, mình kết nối, và sau đó thì nó sẽ có thể tự động nó tải những cái tài liệu đấy về máy tính của các bạn. Đấy. Và chúng ta nhìn thấy này, nó có chữ sync automatically này và sync full text content này, tức là khi mà chúng ta làm như thế này thì nó sẽ tự động, nó sẽ đồng bộ đấy. Thì đây chính là cái tính năng nó đồng bộ đấy. Thế còn nếu chúng ta bỏ này đi thì nó sẽ không đồng bộ, đúng không, không tự động đồng bộ. Rồi thì chúng ta ok nhá. Rồi, và bây giờ thì chúng ta sang đến cái bước tiếp theo, đó là chúng ta sẽ có thể gì nhỉ, lấy tài liệu về trên này, đúng không? Lấy tài liệu về đây. Thế thì muốn lấy tài liệu về đây thì đơn giản chúng ta vào đây, để cho nhỏ ra để cho mọi người dễ nhìn nhé. Đấy. Ở đây nhá, lúc nãy tôi vừa nói là chúng ta có thể tạo ra một cái thư mục ở đây, giả sử training chẳng hạn, đúng không? Hoặc là bây giờ tôi có thể tạo ra một cái thư mục mới. Đấy, tôi đặt tên là new sub collect, đây mình cho vào đây nhá, new collection này. Đấy, ví dụ như là mình sẽ cho là thực hành Zotero nhá. Đấy, ví dụ thế. Đấy, thì tôi sẽ tạo ra một cái thư mục mới và trong này nó không có gì cả, không có tài liệu gì cả. Và bây giờ tôi sẽ vào đây, tôi sẽ tìm này, giả sử như là tôi vào PubMed nhé. Đấy, vào PubMed này. Bây giờ tôi muốn tìm một cái tài liệu gì đấy chẳng hạn, đúng không, tỷ lệ về HDG chẳng hạn. Đấy, hay là heart failure chẳng hạn, đúng không. Đấy, ví dụ như thế. Đấy. Và tôi muốn lấy, giả sử như là tôi muốn lấy cái tài liệu này chẳng hạn, đúng không. Đấy, kích vào đây một cái. Đấy. Và lúc này chúng ta đã chọn cái tài liệu này rồi nhé, mình mở tài liệu này ra này.
thì chúng ta sẽ kích vào cái phần mà Zotero ở trên này, mình kích vào đây. Đây, Zotero đây, kích vào đây. Đấy. Vâng ạ. Đây. Nó hỏi là chúng ta đã cài đặt cái bộ kết nối này rồi, mình kích vào Got It này. Đấy, và sau đó thì mình sẽ kích vào đây. Thế thì mình kích vào đây một cái thì nó sẽ hỏi là chúng ta ở đây mình có mấy cái thư mục đúng không? Đấy thì nó có là lưu vào cái thư mục nào. Đấy mình sẽ lựa chọn là thực hành Zotero đúng không? Mình chọn vào đây một cái. Đấy, thì nó sẽ vào đấy, còn không chúng ta sẽ lựa chọn những cái thư mục khác để thì tùy nó sẽ chui cái tài liệu vào đúng cái nơi mà mình yêu cầu nó đúng không? Đấy. Thế chúng ta sẽ mở ra đây, chúng ta thấy là gì? Đấy mình mở vừa vừa mới làm xong cái là nó tự động nó chui vào đây rồi đúng không? Đấy. Đấy là chúng ta chọn một nhé. Thế còn nếu mà chúng ta tìm ở đây này, tìm đây chúng ta có một loạt ở đây này, thậm chí có một loạt ở đây, thì mình có thể kích vào đây một cái. Đấy, thì nó sẽ hiện ra hết tất cả những cái tài liệu mà mình tìm ở trong này. Thế thì chúng ta có thể kích vào đây, mình chọn chọn những cái tài liệu này. Giả sử mình muốn lấy hết thì mình có thể là select all. Đấy, select all cái thì nó sẽ đẩy hết vào. Hoặc là mình có thể chọn một số thôi cũng được. Đấy, giả sử đây tôi chọn hết nhá. Tôi kích OK một cái này. Đấy thì tự động là gì? Là nó sẽ tải hết về, nó tải hết về cái tài liệu này về máy của mình luôn. Đấy, rất là nhanh chóng, rất là tiện. Thì đấy là đối với lại PubMed nhé. Nhưng ngoài ra chúng ta cũng có thể vào các cái trang web khác, bất kỳ trang web nào mà nó có một cái tài liệu hoặc là các văn bản ấy, hoặc là chúng ta có thể tìm ở trong Scholar, Google Scholar cũng được. Google Scholar nhé. Đấy, mình kích vào đây. Thế sau đó thì mình có thể đánh cái từ gì đấy chẳng hạn, ví dụ như về mental disorder chẳng hạn đúng không? Đấy, cũng tương tự như vậy nhé. Thì chúng ta tìm nó rất là nhiều. Nếu chúng ta chọn một cái này, chọn một cái này, đấy, chúng ta vào một cái nhé, đúng không? Thì cái hệ thống này nó cũng tự động nó nhận ra cái đấy, thì mình sẽ kích vào đây. Đấy, thì lập tức là gì? Là nó lấy về đây cho mình rồi. Đấy. Mình chọn ở bên này nhưng mà nó đã lấy về bên này cho mình một cách rất là nhanh chóng rồi, nó kết nối với nhau, tất cả nó kết nối với nhau. Đấy. Rồi, thì đấy là giả sử, còn cái nữa là giả sử như về văn bản pháp luật chẳng hạn nhé, chúng ta có thể vào cái trang web của Bộ Y tế chẳng hạn, Bộ Y tế nhé. Chúng ta có thể vào cái trang vào một cái văn bản luật nào đấy, hoặc là đơn giản chúng ta có thể vào một cái nội dung nào đấy, ví dụ như hợp tác y tế Việt Nhật này chẳng hạn, kích vào đây cái đúng không? Đấy, một cái bài báo như này mình cũng có thể lấy vào đây được. Đấy, mình sẽ kích vào đây. Đấy, kích vào đây. Đấy, thực hành này, đấy nó vào luôn này, vừa ấy một cái thì nó đã vào luôn sang bên này rồi đúng không? Đấy. Và chúng ta lưu ý, chỉ có một cái lưu ý là gì, khi mà chúng ta lấy các cái tài liệu mà nó không phải là các cái tài liệu mà các cái gì nhỉ, các bài báo, nó không phải là các bài báo chuẩn mực ấy, thì những cái tài liệu này thì đôi khi là cái cấu trúc của nó sẽ không nó sẽ không đúng với lại cái yêu cầu của mình, thì đôi khi chúng ta sẽ cần phải chỉnh sửa lại sao cho nó phù hợp. Thế còn những cái tài liệu mà nó đã chuẩn mực như này rồi, chúng ta nhìn đây, đấy, đấy title, author các thứ này, đấy, đều OK hết rồi, thì lúc này chúng ta không không cần phải quá quan tâm đúng không? Chúng ta đã cài đặt xong này, chúng ta kết nối xong này, và sau đó thì chúng ta đã lấy thông tin vào trong cái thư viện của mình đúng không? Này đây, cái này nó chính là thư viện này, cái này chính là cái thư viện của mình này đúng không? Và bước tiếp theo là chúng ta sẽ trích dẫn đúng không? Trích dẫn nhá. Đấy, thì tôi sẽ để sang bên này. Thực ra trích dẫn thì mình không cần phải quá quan tâm đến cái này, vì mình đã có trong này rồi. Cái này nó khác với lại EndNote. EndNote thì mình cần phải qua lại, nhưng mà đối với lại Zotero thì mình không cần. Đấy. Cái giả sử như là tôi có một cái tài liệu kiểu kiểu như này đúng không? Đấy, một cái tài liệu vui vẻ như này đúng không? Và bây giờ tôi muốn trích dẫn đúng không? Muốn trích dẫn, và nhớ là như này, khi mà chúng ta cài cho nó đúng ấy, thì cái trên cái menu Word của mình ấy là nó phải có cái Zotero giống như này. Đấy, nó có biểu tượng Zotero và nó có mấy cái thứ như này. Đấy, nếu mà bạn nào làm đúng như này thì là đúng, đúng không? Rồi. Đấy. Và bây giờ chúng ta sẽ trích dẫn này,
Trích dẫn thì cũng tương tự như là với EndNote đúng không? Mình sẽ chọn cái vị trí trích dẫn. Đấy, giả sử như tôi muốn trích dẫn vào cái câu này chẳng hạn, đấy, tôi sẽ cho con trỏ chuột vào đây đúng không? Đấy, tôi cách ra một tí. Sau đó tôi sẽ kích vào cái Add and Edit Citation này, kích vào chỗ này nhá. Đấy. Thực ra chúng ta chỉ có hai cái nút mà chúng ta cần phải quan tâm nhiều nhất. Thứ nhất là cái này và cái hai là cái này. Đấy. Bây giờ mình sẽ tác động vào cái này đã nhé, tác động vào cái này. Đấy. Mình kích vào đây. Đấy. Và cái lần đầu tiên khi mà chúng ta trích dẫn thì nó sẽ hỏi chúng ta là lựa chọn cái style nào. Đấy. Ở trong này nó có rất là nhiều các cái style khác nhau đúng không? Và chúng ta nếu mà chúng ta thấy là cái style này nó không có cái style phù hợp với mình thì các bạn có thể kích vào cái manage style. Đấy, thì lúc này mình sẽ có thể sorry, rồi nó chạy đâu mất rồi. Manage style. Đấy. Thì lúc này nó mở ra như này và trong này chúng ta sẽ có rất là nhiều các cái style khác nhau. Và nếu mà chúng ta thấy chưa đủ đúng không? Mình sẽ kích là get additional style. Đấy. Thì lúc này nó sẽ mở ra như này. Và lúc này mình có thể tha hồ mình chọn cái style phù hợp. Lúc này nó kết nối với internet nhé. Các bạn phải mở internet đấy. Đấy. Thì trong này nó có cả cái style của Việt Nam. Đấy. Có một cái nhóm ở Việt Nam tạo ra này, các bạn nhìn thấy Việt Nam này. Đấy. Có một số các cái tạp chí này ở Việt Nam này nó có cái style trên này rồi thì mình sẽ chọn ở trên này đúng không? Mình kích chọn cái thì nó sẽ tự động nó sẽ chui vào đây, hiểu chưa? Để trong trường hợp không có. Còn không, nếu ở đây các bạn sử dụng cái gọi là APA 7 chẳng hạn, đấy, thường các bạn hay dùng 7 hoặc là dùng Vancouver đúng không? Thì mình sẽ chọn đây luôn này, rồi chúng ta kích OK. Đấy. Như vậy là mình đã xong cái bước là mình chọn style. Đấy. Về sau mình muốn đổi đúng không? Đấy, muốn đổi thì mình chỉ việc là gì? Mình kích vào cái chỗ là document reference này để mình đổi sang cái style khác. Đấy. Thế thì các bạn sẽ kích là additional style, kích vào đây này. Đấy, OK này. Đấy. Thì nó sẽ hiện ra một cái ô ở phía giữa này. Đấy. Đấy. Lần đầu tiên nó hỏi đây. Nó sẽ hiện ra cái ô như này. Thế thì các bạn sẽ kích. Đấy, nó sẽ có hai cách. Nhưng mà thường thì cái cách đơn giản nhất là các bạn sẽ kích vào cái chỗ này này. Đấy. Nó sẽ hiện ra cái gọi là classic view. Và cái này là cái tiện nhất. Mình kích vào đây một cái. Đấy. Thì nó sẽ hiện ra cho mình là toàn bộ các cái tài liệu nó nằm trong thư viện của mình. Thế thì nếu mà chúng ta muốn trích một tài liệu thì mình sẽ chọn đúng cái tài liệu đấy thôi, kích chọn tài liệu này, sau đó kích OK này. Đấy. Như vậy là nó đã chui vào đây rồi, đúng không? Và phía dưới này chưa có gì đâu nhá, chưa có gì. Đấy. Muốn có gì thì chúng ta sẽ cần phải đưa con trỏ chuột xuống phía dưới này, sau đó chúng ta kích vào cái phía trên này. Đây, nó add edit này, đúng không? Mình kích vào đây một cái. Đấy. Thì lập tức mình đã có cái phần mà tài liệu trích dẫn tương ứng với phía trên, đúng không? Ở đây mình thường mình sẽ ghi là gì? Tài liệu tham khảo, đúng không? Đấy, được chưa? Rồi, tiếp theo nhá. Giả sử như là chúng ta muốn trích dẫn hai tài liệu, đúng không? Mình lại vào đây. Hai hoặc là trên hai, nếu mình kích vào đây một cái thì nó hiện ra cái này. Tiếp tục này, mình kích vào đây này, kích vào Classic View này. Đấy. Và lúc này chúng ta muốn trích dẫn nhiều tài liệu thì chúng ta sẽ cần phải kích vào cái chỗ là Multiple Source này. Đấy. Mình kích vào đây. Đấy. Thì lúc này nó sẽ cho phép mình chọn nhiều tài liệu. Giả sử tôi chọn tài liệu này này. Đấy. Chọn tài liệu này này. Đấy. Giả sử ba cái đi nhá. Đấy, giả sử hợp tác y tế Việt Nam luôn này. Đấy, ví dụ thế đúng không? Sau đó mình kích OK. Đấy. Thế thì lúc này nó sẽ chui vào chỗ này. Đấy. Và bởi vì lúc nãy mình đã add cái này rồi nên nó tự động nó sẽ chui xuống đây, đúng không? Thì đấy là cái cách trích dẫn kiểu APA. Thì nếu giả sử như chúng ta muốn đổi đúng không? Mình sẽ kích vào document này, mình muốn chuyển sang Vancouver chẳng hạn đúng không? Đấy, trích vào Vancouver. Đấy, kích OK một cái. Đấy thì nó sẽ chuyển sang dạng Vancouver, nó giống như này, đúng không? Đấy. Rồi, tương tự như vậy, mình giả sử mình làm thêm cái nữa nhé. Đấy, add này, đúng không? Kích vào đây, Classic View. Đấy. Đấy, tôi muốn trích dẫn hai cái đi. Highlight này, AQ này. Đấy, ví dụ như vậy, đúng không? Đấy, OK. Đó, hai cái. Đấy. Như vậy tôi có 6 cái trích dẫn rồi, 6 cái tài liệu trích dẫn ở phía dưới này rồi, đúng không? Đấy. Thì tóm lại là cái việc mà cài đặt này, kết nối này,
Sau đó thì cái trích dẫn thì đơn giản nó chỉ có vậy. Và nhớ là gì, để mà có thể trích dẫn được thì chúng ta cần phải kết nối này, chúng ta cần phải cài đặt thêm cái gọi là gì nhỉ, cái tiện ích bổ sung này là Zotero Connector này. Và một cái nữa là muốn trích dẫn được vào trong Word thì chúng ta cần phải đảm bảo là cái menu Zotero này nó phải hiện ở trên Word, thì lúc đấy chúng ta mới có thể trích dẫn được. Rồi, hy vọng là với lại cái hướng dẫn vừa rồi của tôi thì các bạn đã có thể làm được. Xin chúc mừng bạn đã xem hết video này cùng với Vũ Duy Kiên. Để không bỏ lỡ các video tiếp theo, hãy đăng ký vào nút hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp theo ở phía bên tay trái hoặc bên tay phải. Hẹn gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo của tôi.